Thưa quý vị, đến với chuyên mục Câu chuyện sức khỏe trong chương trình Nụ cười ngày mới hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về các công nghệ tẩy trắng răng hiện đại và hãy cùng gặp gỡ với tiến sĩ bác sĩ Võ Văn Nhân, Giám đốc Trung tâm Nha khoa Nhân Tâm. Xin được chào bác sĩ ạ. Vâng, xin chào anh Tú và xin chào quý vị khán giả. Thưa bác sĩ, ngày nay thì mọi người ngày càng quan tâm hơn về vấn đề thẩm mỹ, đặc biệt là những vấn đề về răng miệng. Và có một công nghệ đó là tẩy trắng răng thì anh Tú cũng thấy mọi người rất là ưa chuộng. Thế thì bác sĩ hãy chia sẻ là ngày nay chúng ta có những công nghệ nào để có thể tẩy trắng răng ạ? Cái câu hỏi của anh Tú rất là hay và là sự quan tâm của rất nhiều bạn trẻ. Ai cũng muốn ao ước là có cái hàm răng trắng, cái nụ cười nó sẽ rực rỡ hơn, nó thu hút hơn. Thì cho đến ngày nay có nhiều cái phương pháp để mình làm cho cái hàm răng mình trắng hơn. Như trước đây á, thì người ta sử dụng cái máng, người ta cho cái thuốc vào trong cái máng và bệnh nhân phải đeo cái máng khoảng chừng là 10 đêm đến 14 đêm. Mỗi lần đeo thì ít nhất là 2 giờ để tẩy trắng. Và cho đến ngày nay thì có nhiều cái công cụ hơn. Người ta sử dụng cái ánh sáng để ta kích hoạt cái thuốc tẩy trắng, nó làm nhanh hơn cái quá trình tẩy trắng răng. Và những cái ánh sáng đó có thể sử dụng là đèn LED, đèn halogen và mới nhất hiện nay là ta sử dụng laser để tẩy trắng. Vậy thì không biết là với những phương pháp này có những điểm gì nổi trội hơn những phương pháp cũ ạ? Thì xin giải thích cụ thể như thế này. Cái hóa chất mà dùng để tẩy trắng là hydrogen peroxide. Cái công thức của nó là H2O2. Thì với cái công nghệ cũ của mình là mình đeo máng. Khi mình đeo máng thuốc á, thì cái thuốc nó tác động với nước mà trong miệng, cụ thể là nước bọt. Thì cái hydrogen peroxide nó gây ra sự phóng thích oxy nguyên tử. Và sự phóng thích oxy nguyên tử nó sẽ bị gián đoạn ra thành những cái phân tử nhỏ hơn. Với cái phương pháp mà tẩy trắng mà đeo máng á, thì chúng ta cần phải đeo ít nhất là 2 tiếng một ngày. Và chúng ta sẽ đeo trong vòng là 10 đến 14 ngày. Tại vì cái sự phóng thích của cái oxy nguyên tử khi cái thuốc nó kết hợp với là nước bọt nó chậm. Còn với cái công nghệ mới là chúng ta kích hoạt bằng ánh sáng. Có thể chúng ta sử dụng ánh sáng LED của đèn LED, đèn halogen hay là laser. Thì cái việc kích hoạt của ánh sáng nó làm cho cái hóa chất mà tẩy trắng răng á, là hydrogen peroxide đó, nó phóng thích cái oxy nguyên tử nhanh hơn, với cái tốc độ nhanh hơn. Do vậy cái thời gian tẩy nó cũng sẽ nhanh hơn. Thưa bác sĩ, vậy thì với những tác dụng cũng như là những hiệu quả như thế thì không biết là mọi người phải trải qua một quy trình như thế nào để có thể tẩy trắng răng bằng công nghệ laser ạ? Để tẩy trắng răng bằng công nghệ laser thì cái quy trình nó cũng khá là đơn giản, nó tiết kiệm được nhiều thời gian hơn. Nhưng mà đầu tiên là người bác sĩ phải khám trên lâm sàng. Thứ nhất là phát hiện có cái lỗ sâu răng hay không. Thứ hai là có cái mòn cổ răng hay không. Thì những cái tổn thương sâu răng và mòn cổ răng thì nên khám lại trước khi là điều trị và tẩy trắng. Thứ hai là phải cạo vô răng và vệ sinh răng miệng sạch sẽ. Đó là 2 bước đầu tiên cần phải làm. Bây giờ mình đi vào cái giai đoạn kỹ thuật là mình bôi một cái vật liệu để bảo vệ nướu. Sau khi mình bôi cái keo, cái gel để bảo vệ nướu xong thì mình mới cho cái thuốc tẩy trắng răng lên trên cái bề mặt răng, một lớp dài khoảng 2mm, 1 đến 2mm, là thành phần chính là hydrogen peroxide. Rồi sau đó mình mới kích hoạt bằng ánh sáng hoặc là halogen hoặc là LED, và đặc biệt hơn nữa là laser. Thế thì với thời gian để có thể tẩy trắng răng cũng khá là nhanh như thế, không biết là hiệu quả mang lại có kéo dài không ạ? Cái độ bền màu sau khi mình tẩy trắng á, nó phụ thuộc rất nhiều vào việc là người bệnh nhân phải giữ gìn vệ sinh răng miệng. Nếu mình giữ gìn vệ sinh răng miệng tốt, sạch sẽ, tuân thủ đúng cái nguyên tắc điều trị thì cái độ bền màu theo nghiên cứu cho thấy là từ 4 đến 5 năm nó có thể bền màu. Tuy nhiên theo kinh nghiệm thì tôi thấy rằng là ở cái cộng đồng của những cái người bệnh nhân từ Việt Nam thì sau 1 đến 2 năm có thể là cái răng nó hơi xuống màu lại một chút. Thì khi đó nếu mình muốn cái nụ cười nó tỏa sáng trở lại thì mình nên đi tẩy trắng lại.
Vì theo nghiên cứu cho thấy là với cái công nghệ mới hiện nay thì hoàn toàn không ảnh hưởng đến cái cấu trúc của răng, cũng như không ảnh hưởng đến tủy răng. Vì cái công nghệ này nó không gây phát sinh nhiệt trên cái mô răng. Cái nguồn năng lượng nó không xâm phạm vào cái răng. Nó chỉ được hấp thu hoàn toàn trong cái vật liệu thôi, trong cái chất tẩy trắng mà thôi. Do vậy cái việc mà đảm bảo màu nó sẽ phụ thuộc vào cái cách vệ sinh răng miệng và chăm sóc của bệnh nhân. Nhưng mà thông thường thì vẫn được 1 đến 2 năm. Theo nghiên cứu thì ta nói là có thể đến 4 đến 5 năm. Thưa bác sĩ, mặc dù là công nghệ tẩy trắng răng bằng laser không ảnh hưởng đến mô răng cũng như là tủy răng như bác sĩ đã chia sẻ, thế nhưng một số người vẫn e ngại là khi mà mình tẩy trắng răng như thế đó thì sẽ làm mất đi men răng tự nhiên. Điều này dẫn đến một việc đó là răng của họ thường xuyên bị ê buốt. Thì không biết là điều này có đúng không ạ? Và làm cách nào để mình có thể giảm được những cái tình trạng này ạ? Khi mình tẩy trắng răng á, thì với những cái công nghệ mà mình phải đeo thuốc thời gian dài á, thì cái nghiên cứu cho thấy là cái độ ê buốt răng nó cao hơn, nó nhiều hơn. Nhưng với những công nghệ laser thì cái độ ê buốt răng nó sẽ ít hơn và hoàn toàn nó không gây tổn hại đến cái cấu trúc của răng. Thưa bác sĩ, vậy thì trong quá trình mà chúng ta áp dụng công nghệ tẩy trắng răng bằng laser thì chúng ta có phải chú ý những điều gì không ạ? Những cái lưu ý mà trong quá trình tẩy trắng á, nếu như các bạn mà tẩy trắng với cái phương pháp cũ mà mình đeo máng thuốc thì mình tiết kiệm được mặt chi phí. Mình làm laser thì mình tốn chi phí nhiều. Đấy, thì mình đeo máng thuốc thì mình sẽ có thể là mình sẽ ê răng nhiều hơn. Và cái mức độ ê nó phụ thuộc vô cái ngưỡng ê của mỗi người. Nếu các bạn thấy rằng mình đang ê quá nhiều thì các bạn dừng cái việc đeo lại. 2 đêm các bạn mới đeo 1 lần. Thì xen kẽ đó thì các bạn đeo cái thuốc chống ê thì nó sẽ làm cho các bạn dễ chịu hơn. Cái thứ hai là cái người bác sĩ á, nên chụp phim để coi cái buồng tủy của các bạn lớn hay là nhỏ. Nếu trong trường hợp những người trẻ có buồng tủy lớn thì cái độ ê nó sẽ cao hơn, nó sẽ nhiều hơn, nó sẽ trầm trọng hơn. Thì khi đó mình có thể mình sử dụng cái thuốc với cái nồng độ thấp hơn. Thì để khống chế cái việc ê, tạo ra đem lại cái sự thoải mái cho bệnh nhân. Rồi trong cái giai đoạn mình tẩy á, mình phải rất chú ý đến cái thực phẩm. Trong cái tuần đầu 1-2 tuần đầu sau khi tẩy trắng á, các bạn rất chú ý đến việc sử dụng thực phẩm. Các bạn không nên ăn những thực phẩm mà có màu. Ví dụ những cái loại canh mà có màu, những loại canh cũ á, nó thường có màu tím hoặc là có màu vàng á, thì các bạn tuyệt đối là các bạn không nên ăn. Thứ hai, cũng như vậy, những cái nước uống như cà phê nè là những cái thực phẩm nó có màu thì các bạn cũng phải tránh ăn trong cái lúc mà các bạn đang tẩy trắng, thì cái khả năng nó dễ bị thâm nhiễm. Và trong cái giai đoạn đó các bạn cũng không nên ăn cái thực phẩm mà quá nóng hoặc quá lạnh, nó cũng dễ gây lên cái việc ê buốt răng. Và sau cái thời gian các bạn kiêng cữ như vậy rồi, hoàn tất cái việc tẩy trắng thì các bạn phải vệ sinh răng miệng thật là kỹ. Ăn xong các bạn nên chải răng để hạn chế cái thức ăn nó bám trên răng, nó gây ố màu cái va răng trở lại. Thưa bác sĩ, ngày nay thì một số người cũng bởi vì ưa chuộng cách tẩy trắng răng, nhưng mà mọi người lại không đến những trung tâm nha khoa hay là những cơ sở y tế, mà mọi người lại muốn là có thể tẩy trắng răng tại nhà bằng những nguyên liệu đến từ tự nhiên hoặc là những cái loại kem tẩy trắng răng. Thế thì không biết là điều này có thể làm được không thưa bác sĩ? Bây giờ nếu như vậy thì nó có mấy cái sản phẩm để sử dụng. Có thể là sử dụng những cái nguyên liệu tại nhà mà thông thường á, tôi biết là các bạn hay sử dụng chanh. Cái yếu tố đó tôi nghĩ là rất nguy hiểm. Tại vì trong chanh nó có một lượng axit nồng độ rất cao. Khi các bạn đắp trên mặt răng á, thì chính cái axit đó nó sẽ làm phân hủy cái men răng. Nó làm cho cái mô răng nó suy yếu thật sự. So với công nghệ laser là nó hoàn toàn không tác động đến cấu trúc của răng, không làm suy yếu men răng hoặc ngà răng. Còn nếu các bạn sử dụng là chanh hoặc là những cái sản phẩm mà nó có tính axit thì chắc chắn mình sẽ thấy răng nó hơi trắng hơn. Nhưng mà cái việc phá hủy cấu trúc răng rất là nghiêm trọng. Và các bạn không biết cái liều bao nhiêu là vừa, các bạn không kiểm soát được. Có khi các bạn quá nóng, các bạn muốn thật là trắng, các bạn ngậm rất là nhiều giờ thì cái sự phá hủy nó càng nghiêm trọng. Tôi nghĩ là việc sử dụng đó là nó không an toàn. Cái thứ hai là những cái thuốc tẩy trắng hoặc là cái miếng dán tẩy trắng người ta đang bán ở cái siêu thị hoặc là ta đang bán ở nhà thuốc. Thì cái miếng đó chỉ để đắp trên răng. Và thường cái miếng đó người ta thiết kế cho 6 cái răng cửa. Nhưng cái miếng này cũng không an toàn.
và cũng không đảm bảo là sẽ thành công. Cái kết quả tiên lượng tôi nghĩ là không đảm bảo, bởi vì cái miếng dán này, cái cấu trúc của nó không ôm vô sát tất cả các mặt của răng. Thì những cái răng mình nó sắp xếp, nó không phải là một cái mặt phẳng để các bạn dán lên là nó tiếp xúc tất cả các vị trí. Thì khi đó các bạn mua cái miếng dán về, các bạn dán lên thì những cái vị trí mà thuốc nó không tác động, ví dụ như là cái khe giữa hai răng, cái vùng cổ răng hoặc cái vùng cạnh cắn, những cái vùng đó nó có cấu trúc là dàn lồi, rồi bên sau cái cấu trúc dàn lồi lại là cái cấu trúc dàn lõm, thì chắc chắn là những cái vùng lõm nó sẽ không được tác động, thì nó sẽ không trắng. Ở những cái vùng đó các bạn có thể thấy trắng hơn, nhưng mà xen kẽ những vùng không trắng thì có khi là cái kết quả đó chưa chắc đã đem lại cái sự hài lòng. Một cái cách khác là người ta bán thuốc vào một cái máng là tự chế. Thay vì mình đến nha sĩ thì mình được lấy dấu cái mẫu răng, mình tạo ra cái máng là cái máng chính của cái hàm răng mình, thì nó đạt được cái độ khít sát cao, chính xác cao. Còn cái máng người ta tự tạo là một cái máng chung cho tất cả mọi người, thì chắc chắn là nó sẽ không vừa vặn với từng mỗi cá thể. Thì khi các bạn đeo thuốc vào thì cái thuốc nó sẽ bị trào ra khỏi cái mô nướu. Và nếu các bạn cho một lượng thuốc quá nhiều thì chính cái thuốc này nó cũng sẽ làm bỏng cái mô nướu. Do vậy tôi thấy là cái việc các bạn tự sử dụng thì có vẻ là nó thuận tiện, nó kinh tế, nhưng mà xét ở góc độ chuyên môn thì nó không đảm bảo về mặt chuyên môn. Có nghĩa là không đảm bảo được cái kết quả, cũng như là dễ gây ra những cái biến chứng mà mình không có lường trước được. Do vậy cái lời khuyên là tôi nghĩ là khi các bạn cần tẩy trắng thì các bạn nên đi gặp bác sĩ chuyên khoa để có cái khám và tư vấn thì mới đem lại cái hiệu quả. Cũng giống như là tôi đã từng nói là với mỗi cái cá thể, khi mình nhìn trên cái phim cái buồng tủy nó sẽ khác nhau, cái mô răng, cái mức độ dày mỏng nó khác nhau, thì cái mức độ ê bút, cái mức độ tác động sau đó nó cũng sẽ khác nhau. Và nếu gặp cái người bác sĩ có sự hiểu biết thì họ sẽ điều chỉnh được cái nồng độ của cái thuốc nó phù hợp với từng cá thể về mặt giải phẫu răng, cũng như phù hợp với từng cái ngưỡng đau của bệnh nhân. Thì tôi nghĩ là nó an toàn về mặt sức khỏe hơn. Thưa bác sĩ, vậy thì để có thể giúp cho mọi người có được một nụ cười thật là tươi cũng như một hàm răng thật là trắng sáng thì bác sĩ có những lời khuyên cũng như là những chia sẻ nào không ạ? Thì các bạn muốn có một cái hàm răng, thứ nhất là chức năng, có nghĩa là chắc khỏe. Thứ hai là đẹp. Thì cái điều đầu tiên là mình phải chăm sóc. Thì các bạn tự chăm sóc là cái cách mà mỗi ngày mình phải chải răng ngay sau khi ăn, rồi trước khi đi ngủ. Và bây giờ xin tiết lộ với các bạn thêm là các bạn rất là may mắn là hiện nay có rất nhiều cái công cụ để giúp các bạn vệ sinh răng miệng tốt. Ví dụ như là các bạn có thể mua một cái máy tăm nước. Cái máy nó có thể xịt nước vào răng. Sau khi các bạn chảy răng qua tất cả các vị trí rồi, nhưng mà mình không đảm bảo là tất cả các khe, các kẽ mình có thể sạch, thì các bạn mua thêm cái máy đó về. Các bạn xịt nước trong tất cả các ngóc ngách, thì nước nó sẽ đi vào tất cả các ngóc ngách. Và cái công việc này nó cũng rất thuận tiện để các bạn làm. Các bạn chỉ việc chảy răng là mỗi lần sau khi ăn, nhưng mà việc xịt nước trên toàn bộ cái cung răng á, thì chỉ cần là một lần một ngày trước khi đi ngủ là được. Thì tôi nghĩ rằng nó cũng rất là phù hợp, nó không quá đổi gây phiền phức cho mình. Cái thứ hai là các bạn phải đi khám răng định kỳ để khi có phát hiện những cái bệnh lý của răng, của nướu thì các bạn phải điều trị sớm. Đặc biệt là khi mắc răng thì các bạn phải phục hồi răng liền. Mà cái công nghệ ưu việt nhất ngày nay là công nghệ implant. Nó sẽ tạo ra cho bạn một chiếc răng giống như thật, gần giống như thật về mặt chức năng, về mặt thẩm mỹ. Đồng thời nó không làm cho những răng khác bị xô lệch, hay cũng không làm phá hủy những cái răng thật, cũng như nó không gây lên tiêu xương, cũng như không gây lên tiêu nướu. Có nghĩa là cái diện vẽ bề ngoài cái khuôn mặt của các bạn nó hầu như nó không thay đổi với cái công nghệ implant hiện nay. Đồng thời là các bạn cũng phải có cái chế độ dinh dưỡng hợp lý. Và đặc biệt nữa, với những người tẩy trắng răng thì trong cái giai đoạn đầu là các bạn không nên sử dụng những thực phẩm có màu, như những cái loại canh có màu, không nên sử dụng nước uống có màu như là cà phê. Đặc biệt với những bạn nam là có thể là thường thích hút thuốc, thì cái việc mà nó nhiễm màu lại từ những cái thực phẩm có màu nó cũng rất là nhiều. Với những bạn nữ thì tôi nghĩ rằng là cái khả năng mà để hút thuốc nhiễm màu răng thì tôi nghĩ là có thể là hiếm. Nhưng mà với bạn nam thì có thể là cái tình trạng nó sẽ nhiều. Nhưng mà khi các bạn có cái tình trạng như vậy thì các bạn đến lại phòng nha để các bạn cạo vô răng, các bạn đánh bóng thì nó cũng sẽ sạch lại thôi.
Và ngày hôm nay xin được cảm ơn bác sĩ rất nhiều với những chia sẻ cũng như là những thông tin để cho quý vị khán giả có thể lựa chọn được cho mình những cách thức tẩy trắng răng. Bên cạnh đó cũng có thêm những lời khuyên để mình có thể bảo vệ được răng miệng, giúp cho mình có được một nụ cười thật là tươi sáng. Xin được cảm ơn bác sĩ rất nhiều ạ. Vâng, xin cảm ơn anh Tú, xin cảm ơn quý vị khán giả và quý vị xem đài.